Học viện Green Academy đến từ Hàn Quốc, chuyên đào tạo, thiết kế, lập trình tiếng Hàn, du học Hàn với vô vàn lợi ích hấp dẫn. Học phí rẻ, thời gian học ngắn chỉ từ 6 tới 9 tháng, hỗ trợ học phí theo từng tháng và việc làm sau khóa học. Nhanh tay đăng ký ngày hôm nay để được tư vấn và nhận nhiều ưu đãi siêu hấp dẫn từ Green Academy.